Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Công cha như núi ngất trời, nghĩa mẹ như nước ở ngoài biển đông. Núi cao biển rộng mênh mông, Cù Lao chín chữ ghi lòng con ơi. Gió mùa thu mẹ ru con ngủ, năm canh chảy thức đủ năm canh. Chim trời ai dễ đếm lông, nuôi con ai dễ kể công tháng ngày. Anh em nào phải người xa, cùng chung bác mẹ một nhà cùng thân. Yêu nhau như thể tay chân, anh em hòa thuận hai thân vui vầy. Bầu ơi thương lấy bí cùng, tuy rằng khác giống nhưng chung một dàn. Chú cuội ngồi gốc cây đa, để trâu ăn lúa gọi cha ơi ơi. Cha còn cắt cỏ trên trời, mẹ còn cưỡi ngựa đi mời quan viên. Ông thì cầm bút cầm nghiên, ông thì cầm tiền đi chuộc lá đa. Mẹ em đi chợ đàng trong, mua em cây mía vừa cong vừa dài. Mẹ em đi chợ đàng ngoài, mua em cây mía vừa dài vừa cong. Tiếng con chim di gọi dì gọi cậu, tiếng con sáo sậu gọi cậu gọi cô, tiếng con cồ cồ gọi cô gọi chú, tiếng con tu hú gọi chú gọi dì. Mau mau tỉnh dậy mà đi ra đồng. Cái ngủ mày ngủ cho lâu, mẹ mày đi cấy ruộng sâu chưa về. Bắt được con giếc con chê, cầm cỏ lôi về bắc nước làm lông. Miếng nạc thì để phần chồng, miếng xương mẹ gặm, miếng lòng con ăn. Cái cò đi đón cơn mưa, tối tăm mù mịt ai đưa cò về. Cò về thăm quán cùng quê, thăm cha thăm mẹ, cò về thăm anh. Con công hay múa, nó múa làm sao, nó rụt cổ vào, nó xòe cánh ra. Nó đỗ cành đa, nó kêu vít vít, nó đỗ cành mít, nó kêu vịt chè. Nó đỗ cành tre, nó kêu bè muống. Nó đỗ dưới ruộng, nó kêu tầm vông. Con công hay múa, ngé ọ ngé ơi, ngé ra đồng lúa, ngé chạy đồng bông. Ngé chớ đi rong, hư bông gãy lúa. Ơi à ơi, ngé ọ ngé ơi, ngé đi tập vỡ, ngé đi tập cày, tưới cây tốt cội. Ngé lội đồng sâu, ơi à ơi, ngé ọ ngé ơi. Nu na nu nống, cái bống nằm trong, con ong nằm ngoài, củ khoai chấm mật. Phật ngồi Phật khóc, con cóc nhảy ra, con gà ú ụ. Nhà mụ thổi xôi, nhà tôi nấu chè, tay xòe chân rụt. Kéo cưa lừa xẻ, ông thợ nào khỏe, về ăn cơm vua. Ông thợ nào thua, về bú tí mẹ. Rung răng rung rẻ,
dắt trẻ đi chơi. Đến cổng nhà trời, lạy cậu lạy mợ, cho cháu về quê, cho dê đi học, cho cóc ở nhà, cho gà bới bếp. Xì xà xì sụp, ngồi thụp xuống đây. Thằng Bờm có cái quạt mo, phú ông xin đổi 3 bò 9 trâu. Bờm rằng Bờm chẳng lấy trâu, phú ông xin đổi ao sâu cá mè. Bờm rằng Bờm chẳng lấy mè, phú ông xin đổi 1 bè gỗ lim. Bờm rằng Bờm chẳng lấy lim, phú ông xin đổi con chim đồi mồi. Bờm rằng Bờm chẳng lấy mồi, phú ông xin đổi nắm xôi. Bờm cười. Chú Cuội ngồi gốc cây đa, để trâu ăn lúa gọi cha ơi ơi. Cha còn cắt cỏ trên trời, mẹ còn cưỡi ngựa đi mời quan viên. Ông thì cầm bút cầm nghiên, ông thì cầm tiền đi chuộc lá đa. Ăn một bát cơm nhớ người cày ruộng, ăn một đĩa muống nhớ người đào ao, ăn một quả đào nhớ người vun gốc, ăn một con ốc nhớ người đi mò, sang đò nhớ người chèo trống, nằm võng nhớ người mắc dây, đứng mát dưới gốc cây nhớ ơn người trồng trọt. Tháng giêng là gió hây hây, tháng hai gió mát trăng bay vào đền, tháng ba gió đưa nước lên, tháng tư gió đánh cho mềm ngọn cây, tháng năm là tiết gió tây, tháng sáu gió mát cấy cày tinh sao, tháng bảy gió lọt song đào, tháng tám là tháng tạt vào hôm mai, tháng chín là tháng gió ngoài, tháng mười là gió heo may dải đồng, tháng một gió về mùa đông, tháng chạp gió lạnh gió lùng ai ơi. Tháng giêng là nắng hơi hơi, tháng hai là nắng giữa trời nắng ra, thứ nhất là nắng tháng ba, tháng tư có nắng nhưng mà nắng non, tháng năm nắng đẹp nắng giòn, tháng sáu có nắng bóng tròn về trưa, tháng bảy là nắng vừa vừa, tháng tám là nắng tờ ơ thế này, tháng chín nắng gắt nắng gay, tháng mười có nắng nhưng ngày nắng không, tháng một là tháng mùa đông, tháng chạp có nắng nhưng không có gì. Cầy đồng đang buổi ban trưa, mồ hôi thánh thót như mưa ruộng cầy. Ai ơi bưng bát cơm đầy, dẻo thơm một hạt, đắng cay muôn phần. Một tay đẹp, hai tay đẹp, ba tay đẹp, tay dệt vải, tay vãi rau, tay buông câu, tay chặt củi, tay đắp núi, tay đào sông, tay cạo lông, tay mổ lợn, tay bắt vượn, tay bắt voi, tay bẻ roi, tay đánh hổ. 10 ngón tay, ngón đi cầy, ngón tát nước, ngón cầm lược, ngón chải đầu, ngón đi trâu, ngón đi cấy, ngón cầm lẫy, ngón đánh cò, ngón chèo đò,
ngón giò biển. Tôi ngồi tôi đếm 10 ngón tay. Ăn một bát cơm, nhớ người cày ruộng. Ăn một đĩa muống, nhớ người đào ao. Ăn một quả đào, nhớ người vun gốc. Ăn một con ốc, nhớ người đi mò. Sang đò, nhớ người chèo trống. Nằm võng, nhớ người mắc dây. Đứng mát dưới gốc cây, nhớ người trồng trọt. Rích rắc, khung cười mắc vô. Sâu go từng sợi, chân mẹ đạp vội. Chân mẹ đạp vàng, mặt vải mịn màng. Gánh ì gánh nặng, đến mai trời nắng, đem ra mà phơi. Đến mốt đẹp trời, đem ra may áo. Rích ra, rích rắc. Lúa ngô là cô đậu nành, đậu nành là anh dưa chuột. Dưa chuột là chị dưa gang, dưa gang là chị chàng dưa hấu. Dưa hấu là cậu lúa ngô, lúa ngô là cô đậu nành. Trong đầm gì đẹp bằng sen, lá xanh bông trắng, lại sen nhị vàng. Nhị vàng bông trắng lá xanh, gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn. Nhà tôi có một cây cau, nó cao bằng 4 bằng 5 đầu người. Lá thì dài rộng thành thơi, thân thì mạnh mẽ một nơi vững vàng. Trải bao hạ lại thu sang, mà cau vẫn đứng nghênh ngang giữa trời. Một chiều tôi lại gốc chơi, thấy đôi chim sẻ đậu rồi lại bay. Vội vàng tôi lánh núp ngay, chim kia đã đậu ngọn cây chuyện trò. Vợ chồng tiếng nhỏ tiếng to, ở đây làm tổ chẳng lo ngại gì. Tưới cho rau muống tốt tươi, tỏi hành lớn cọng chọc trời mà lên. Tưới cho rau ngổ rau dền, ngọn lên chóng lớn để đền công ta. Tưới cho hành lớn củ ra, tưới cho cải bẹ thuận hòa vừa cao. Có con sáo đậu bờ rào, nhìn bé tưới nước hát chào líu lo. Mồng một lưỡi chai, mồng hai lá lúa, mồng ba câu liêm, mồng 4 lưỡi liềm, mồng 5 liềm giật, mồng 6 thật trăng, 10 dằm trăng náu, 16 trăng treo, 17 sẩy giường chiếu, 18 giám trấu, 19 đụn dịn, 20 giấc tốt, 21 nửa đêm, 22 đeo hoa, 23 gà gáy, 24 ở đâu, 25 ở đấy, 26 đã vậy, 27 làm sao, 28 thế nào, 29 thế ấy, 30 không thấy, mặt mày trăng đâu. Trời mưa trời gió, mang vó ra ao, được con cá nào về xào con nấy. Được con cá nậy thì để phần cha, được con dô bé thì để phần mẹ. Được con cá bè thì để phần em. Trời mưa trời gió, mang vó ra ao.
ông xào ông sao, ông vào cửa sổ, ông ở với tôi, ông ngồi lên chiếu, tôi biếu củ khoai, ông nhai nhóp nhép, cái tôm cái tép, ông ghép với rau, ăn mau chóng lớn, ông ngồi dậy, ông về trời. Ông rằng ông răng, ông rằng búi tóc, ông khóc ông cười, ông lười đi trâu, mẹ ông đánh đau, ông ngồi ông khóc, ông phóc xuống đây, ông nắm lấy dây, rung răng rung rẻ. Ông sao trên trời, xuống chơi với tôi, có bầu có bạn, có ván cơm xôi, có nồi cơm nếp, có nệp bánh chưng, có lưng hũ rượu, có khiếu đánh đu, thằng cu vỗ chài, bắt trai bỏ giỏ, cái đỏ ấm em, đi xem đánh cá, có giá vo gạo, có gáo múc nước, có lược trải đầu, có trâu cày ruộng, có muống thả ao, ông sao trên trời. Lạy trời mưa xuống, lấy nước tôi uống, lấy ruộng tôi cày, lấy bát cơm đầy, lấy khúc cá to. Con vòi con voi, cái vòi đi trước, hai chân trước đi trước, hai chân sau đi sau, còn cái đuôi đi sau rốt. Tôi xin kể nốt cái chuyện con voi. Con mèo mà trèo cây cau, hỏi thăm chú chuột đi đâu vắng nhà. Chú chuột đi chợ đường xa, mua mắm mua muối, dỗ cha chú mèo. Con kiến mà leo cành đa, leo phải cành cộc, leo ra leo vào. Con kiến mà leo cành đào, leo phải cành cộc, leo vào leo ra. Cà cục tác lá chanh, con lợn ùn ỉn mua hành cho tôi. Con chó khóc đứng khóc ngồi, mẹ ơi đi chợ mua tôi đồng giềng. Con chim xe xẻ, nó ăn gạo tẻ, nó hót líu lo, nó ăn hạt ngô, nó kêu lép nhép, nó ăn gạo nếp, nó vãi ra sân, ơ láng giềng gần, đuổi con xe xẻ. Con bò ngủ gốc cây đa, trời mưa mát mẻ, bò ta cả cười. Con chim bay ở trên trời, trời mưa ướt cánh, chim rơi xuống hồ. Cái bánh nằm ở trong lò, trời mưa lửa tắt, vừa lo vừa buồn. Con chim hay hót, nó hát cành đa, nó xa cành trúc, nó rúc cành tre, nó hát le le, nó hát la ta, nó bay vô nhà, nó ra ruộng lúa, nó múa, nó chơi, chim ơi, chim ơi. Ếch ở dưới ao, vừa ngớt mưa rào, nhảy ra bì bọp, ếch kêu ộp ộp, ếch kêu ạp ạp. Thấy bác đi câu, rủ nhau trốn mau, ếch kêu ộp ộp, ếch kêu ập ập. Con cua mà có hai càng, đầu tai không có, bò ngang cả đời.
con cá mà có cái đuôi hai vây ve vẩy, nó bơi rất tài. Con rùa mà có cái mai, cái cổ thụt ngắn, thụt dài vào da. Con voi mà có hai ngà, cái vòi nó cuốn, đổ nhà đổ cây. Con chim mà có cánh bay, bay cùng Nam Bắc, Đông Tây tỏ tường. Bê là bê con, bê là bê vàng, bê đứng rành ràng, bê đi với mẹ. Bê đừng chạy xuống bể, bê đừng chạy lên ngàn, mà cọp mang, mà xấu nuốt. Đi tìm nơi cỏ tốt, bê gặm cho ngon, bê là bê ơi. Con gà cục tác cục te, hay đỗ đầu hè, hay chạy rông rông. Má gà thì đỏ hồng hồng, cái mỏ thì nhọn, cái mồng thì tươi. Cái chân hay đạp hay bươi, cái cánh hay vỗ, lên trời gió bay. Con gà, nó đỗ trên nhà, bay ra đống rác. Cục ta cục tác, nó nhảy vào buồng, lên giường nó nghỉ. Hỡi thằng cu tí, lo đi đuổi gà. Quạc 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 quạc, con vịt con vạc, có thương em tao thì lội xuống ao, bắt ba con ốc thì lội xuống dọc, bắt năm con dô thì lội xuống hồ, bắt 10 con giếc. Con mèo nằm bếp co ro, ít ăn nhiều ngủ, ít lo ít làm. Con ngựa đi bắc về nam, nhiều ăn ít ngủ, nhiều làm nhiều lo. Đi đâu mà vội mà vàng, mà vấp phải đá, mà quàng phải dây. Thủng thẳng như chúng em đây, chẳng đá nào vấp, chẳng dây nào quàng. Đi đâu mà vội mà vàng, ngã năm bảy cái, lại càng thêm lâu. Bà còng đi chợ trời mưa, cái tôm cái tép đi đưa bà còng. Đưa bà đến quãng đường đông, đưa bà vào tận ngõ trong nhà bà. Tiền bà trong túi rơi ra, tép tôm nhặt được, trả bà mua rau.